Có phải bạn đang kiệt sức vì những tiếng thông báo điện thoại nổ chuông liên tục, vì áp lực phải thành công trước tuổi 30 và vì sự phán xét của những kẻ chẳng hề nuôi bạn ngày nào? Bạn muốn trốn đi. Bạn tưởng rằng nếu mình biến mất đến một nơi không ai biết, tâm bạn sẽ bình yên. Nhưng trốn đi đâu khi con quỷ lớn nhất không nằm ở công sở, không nằm ở những gã hàng xóm nhiều chuyện, mà nó nằm ngay trong đầu bạn? Bạn mang một cái tâm đầy rác rưởi ra đảo hoang, thì hòn đảo đó cũng sẽ biến thành một bãi rác. Hôm nay, hãy theo chân tôi ra một hòn đảo đá quanh năm bão tố, nơi có một ngọn hải đăng rêu phong và một gã đàn ông lầm lì cả tháng không nói một câu. Nơi đây không có sự an ủi hão huyền. Nếu bạn muốn tìm lại bản lĩnh, hãy chuẩn bị tinh thần để sóng biển đánh vỡ nát cái tôi yếu đuối của bạn. Con tàu cá trồi sụt giữa những con sóng bạc đầu, ném Vinh xuống bến đá của hòn đảo cô độc. Vinh từng là một gã thợ thiết kế đồ họa có tiếng ở thành phố, nhưng một chuỗi biến cố, người yêu phản bội, công ty quỵt lương, bố mẹ gây áp lực đã bẻ gãy ý chí của anh. Anh tắt điện thoại, xóa mạng xã hội, dùng số tiền cuối cùng để mua một chiếc vé ra hòn đảo xa xôi này. Anh muốn là một kẻ tị nạn của thực tại. Nhìn lên đỉnh cao nhất của đảo, ngọn hải đăng sừng sững như một ngón tay bằng đá xám xịt chỉ thẳng lên trời. Chủ ngọn đèn là lão Sáu đóng một gã đàn ông ngoài 50, da đen sạm vì muối biển, bắp tay chằng chịt vết sẹo và có đôi mắt lạnh như tiền. Lão nhìn Vinh, không một lời chào hỏi, chỉ ném cho anh một chiếc chăn bông, sờn rết và chỉ tay vào căn phòng áp mái. Tôi muốn tìm sự yên tĩnh, Vinh nói, giọng hụt hơi vì gió biển. Lão Sáu đóng cười khẩy. Yên tĩnh? Ở đây chỉ có tiếng sóng gào đến điếc tai thôi. Kẻ nào ra đây để tìm sự bình yên thì thường phát điên sau 3 ngày. Cậu không phải người tìm đạo. Cậu chỉ là một con thú bị thương, đang tìm cái hang để trốn. Ngày đầu tiên trôi qua trong sự im lặng đáng sợ. Không có wifi, không có tiếng còi xe, chỉ có tiếng sóng vỗ vào vách đá uỳnh uỳnh như muốn ăn tươi nuốt sống hòn đảo. Vinh ngồi trong phòng, đầu óc bắt đầu quay cuồng. Khi không còn những thứ giải trí của thành phố làm sao nhãng, những ký ức đen tối, những lời sỉ nhục của người đời lại ùa về, to hơn và rõ hơn bao giờ hết. Anh nhận ra mình không hề bình yên. Anh đang ở trong địa ngục của chính mình. Lão Sáu đóng đi vào, ném cho Vinh một chiếc dẻ lau và một xô nước. Đứng dậy, đêm nay bão về. Lên lau kính ngọn đèn đi. Nếu ngọn đèn tắt, tàu bè ngoài kia sẽ đâm vào đá ngầm mà chết. Ở đây không nuôi kẻ ăn bám. Đức Phật dạy rằng khổ đau là một sự thật hiện hữu của cuộc đời. Nhiều người lầm tưởng trốn chạy khỏi môi trường cũ là hết khổ. Nhưng lão Sáu đóng nói theo cách của một kẻ ăn sống nói gió. Cậu khổ không phải vì thành phố chật chội hay người đời tệ bạc. Cậu khổ vì cậu mang theo một cái tâm quá yếu mềm, nhưng lại muốn cả thế giới phải đối xử nhẹ nhàng với cậu. Đó là ảo tưởng. 12 giờ đêm, cơn bão đổ bộ. Gió rít qua các khe đá nghe như tiếng gào rú của hàng ngàn con quỷ. Ngọn hải đang rung lên bần bật dưới sức ép của cuồng phong. Vinh leo lên tầng cao nhất, nơi ngọn đèn khổng lồ đang xoay đều.
quét những luồng sáng mạnh mẽ ra đại dương đen kịt. Nhiệm vụ của Vinh là lau sạch lớp muối biển và nước mưa bám vào mặt kính bên ngoài. Khi bước ra ban công hẹp, một ngọn gió suýt chút nữa đã hất văng anh xuống vực đá sâu hàng chục mét. Sóng biển dưới kia lồng lộn, bọt tung trắng xóa. Vinh bám chặt vào lan can sắt, tim đập thình thịch, mặt cắt không còn giọt máu. Anh sợ chết. Lão Sáu đóng đứng ngay sau lưng anh, mặc chiếc áo mưa rách, hét lớn giữa tiếng gió bão: "Lao đi, sao lại dừng lại? Sợ à? Bão lớn quá, tôi sẽ chết mất." Vinh gào lên trong bất lực. Lão Sáu đóng nắm lấy cổ áo Vinh, ấn mặt anh sát vào tấm kính. "Nhìn xuống dưới kia đi. Sóng thần có thể lật đổ những con tàu nghìn tấn, nhưng nó có làm gì được hòn đảo đá này không? Nó có làm gì được ngọn hải đăng này không? Tại sao ngọn hải đăng vẫn đứng vững? Vì nền móng của nó cắm sâu vào lòng đá vĩnh cửu. Tâm của cậu hiện tại chỉ như một con thuyền lá, sóng đánh hướng nào là lật hướng ấy. Tôi muốn cậu học cách làm hòn đá." Trong khoảnh khắc sinh tử đó, một cái gì đó bên trong Vinh bỗng nhiên trỗi dậy. Anh ngừng gào thét. Anh nhìn thẳng vào con sóng dữ dội phía dưới. Anh nhận ra, dù anh có sợ hãi hay không, cơn bão vẫn sẽ tiếp diễn. Sự sợ hãi không giúp anh sống sót, nó chỉ làm tay anh run hơn và dễ ngã hơn. Vinh cầm chiếc dẻ lau, dùng hết sức bình sinh tì người vào mặt kính, bắt đầu lau. Anh tập trung toàn bộ tâm trí vào vòng tròn nhỏ trước mắt, mặc kệ tiếng gió rít sau lưng, mặc kệ những hạt mưa đập trát buốt vào mặt. Khi anh hoàn toàn chú tâm vào việc lau kính, sự sợ hãi biến mất. Thế giới xung quanh như lặng đi, chỉ còn lại anh và ngọn đèn. Phật dạy, tâm bất biến giữa dòng đời vạn biến. Đức Phật dạy về bát phong 8 ngọn gió. Đời có thể làm lay động tâm trí con người. Được, mất, khen, chê, danh, nhục, vui, buồn. Người có tâm yếu ớt như ngọn cỏ trước gió. Người có bản lĩnh giống như ngọn hải đăng trên đảo đá. Bão giông càng lớn, ánh sáng càng phải rực rỡ. Lão Sáu đóng nhìn Vinh, ánh mắt lạnh lùng thường ngày bỗng có một chút bình thản. Cậu thấy chưa? Cơn bão không thể giết cậu nếu cậu không tự dâng nộp sự bình tĩnh của mình cho nó. Giữ lấy cái cảm giác này. Đây là bài học đầu tiên của đảo đá. Bão tan, hòn đảo trở lại với sự tĩnh lặng đến rợn người. Không còn tiếng gió gào rú để làm cái cớ cho sự bận rộn. Vinh phải đối mặt với thử thách đáng sợ thứ hai: sự cô độc tuyệt đối. 1 tuần, 2 tuần, rồi 1 tháng trôi qua. Lão Sáu đóng hầu như không nói chuyện. Công việc hàng ngày lặp đi lặp lại: xách nước, nấu cơm bằng bếp củi và lau ngọn đèn. Vinh bắt đầu cảm thấy một sự trống rỗng khủng khiếp gặm nhấm tâm hồn. Điện thoại của anh vẫn tắt máy. Anh không biết thế giới ngoài kia đang làm gì, và anh bắt đầu tự hỏi: liệu mình có bị lãng quên? Mình tồn tại trên đời này để làm gì? Một buổi chiều, khi Vinh đang ngồi thẫn thờ nhìn ra biển, Lão Sáu đóng đặt trước mặt anh một đống xích sắt gỉ sét dùng để neo thuyền. Lão đưa cho anh một miếng đá nhám và một lọ dầu máy. Cạo sạch lớp gỉ này đi. Vinh cầm miếng đá mài, bắt đầu chà sát lên những mắt xích.
tiếng xoèn xoẹt khô khốc vang lên giữa không gian vắng lặng. Lớp rỉ sét màu nâu đỏ bông ra, để lộ lớp thép xám xịt bên trong. Lão Sáu đóng ngồi hút thuốc bên cạnh, lên tiếng: "Cậu thấy cô đơn không?" Người đời sợ cô đơn vì họ sợ phải đối diện với chính mình. Khi ở một mình, tất cả những lớp sơn hào nhoáng, những danh xưng tự phong đều biến mất. Cậu chỉ còn lại là một khối thép trần trụi. Sự cô độc này chính là miếng đá mài. Nó đang cạo sạch lớp rỉ sét của sự phụ thuộc trong lòng cậu đấy. Vinh vừa mài xích, vừa suy ngẫm về những lời lão nói. Anh nhớ lại những ngày tháng ở thành phố. Anh luôn phải cố gắng đăng những bức ảnh đẹp để nhận lại vài lượt thích từ những người xa lạ. Anh phải gồng mình lên để chứng tỏ mình hạnh phúc, mình thành công. Tất cả những thứ đó là một lớp rỉ sét dày đặc, khiến tâm hồn anh trở nên nặng nề và dễ gãy. Bây giờ, trên hòn đảo không người này, anh chẳng cần phải diễn kịch cho ai xem. Anh có thể mặc chiếc áo rách, có thể để mặt bám đầy bụi than. Không ai khen, cũng chẳng ai chê. Anh nhận ra một sự thật: khi bạn không còn cần sự công nhận của thế giới, bạn mới thực sự tự do. Miếng đá mài thô nhám đã lấy đi những lớp da tay của Vinh, nhưng nó cũng mang đi cả sự yếu đuối trong tâm trí anh. Mỗi mắt xích được mài sáng là một lần anh tự thắp lên ngọn đèn độc lập trong lòng mình. Phật dạy: hãy tự mình thắp đuốc lên mà đi. Trước khi nhập Niết Bàn, Đức Phật đã để lại lời di huấn tối hậu cho các môn đồ: hãy tự mình thắp đuốc lên mà đi. Hãy tự nương tựa vào chính mình. Đừng tìm kiếm sự bình an từ một người khác, một môi trường khác hay một lời khen ngợi khác. Khi bạn học được cách làm bạn với sự cô độc, xem nó như một chất xúc tác để thấu hiểu bản thân, bạn sẽ không còn sợ hãi bất kỳ sự quay lưng nào của cuộc đời. Tâm bạn lúc đó vững chãi như một hòn đảo tự thân, không cần ai cứu rỗi. Sau 6 tháng, con tàu cá năm xưa quay trở lại đảo để tiếp tế lương thực và đón Vinh về đất liền. Vinh đứng trên bến đá, chiếc ba lô trên vai nhẹ tênh. Thân hình anh trở nên trắng trỏi, làn da đỏ rám nắng biển, và đặc biệt là đôi mắt nó không còn vẻ hoang mang, lãng tránh như ngày đầu tiên, mà mang một sự sâu thẳm, tĩnh tại của đại dương sau cơn bão. Anh quay sang chào lão Sáu Đống. Ông già vẫn giữ gương mặt lầm lì, nhưng lần này ông đưa cho Vinh một chiếc đèn bão nhỏ bằng đồng cũ kỹ. Cầm lấy, lão nói, giọng trầm đục: thành phố ngoài kia, bão còn lớn hơn bão biển. Người ta không giết nhau bằng sóng thần. Người ta giết nhau bằng lời nói, bằng sự đố kỵ và lòng tham. Về đi, nhưng nhớ giữ cho ngọn đèn của cậu luôn sáng. Đừng để gió của người đời thổi tắt nó. Vinh cúi đầu chào ông lão, bước lên tàu. Con tàu nổ máy, rẽ sóng lao đi. Vinh nhìn ngọn hải đang dần thu nhỏ lại ở phía chân trời xa. Lòng tràn ngập một sự biết ơn vô hạn. Hòn đảo đá không cho anh tiền bạc, không chữa lành vết thương bằng những lời ngọt ngào. Nó chữa lành anh bằng cách bắt anh phải tự trưởng thành trong giông bão. Vinh trở lại thành phố. Anh không quay lại công ty cũ. Anh mở một studio nhỏ của riêng mình. Công việc vẫn áp lực. Người đời vẫn có những kẻ gian trá,
Những lời khen chê vẫn bay đầy trên mạng xã hội. Nhưng Vinh của hiện tại đã khác. Khi một khách hàng khó tính quát tháo, Vinh không còn nổi giận hay sợ hãi. Anh nhìn gã như nhìn một cơn bão đi ngang qua mặt kính. Anh lắng nghe, xử lý công việc bằng sự chuyên nghiệp và tĩnh lặng. Khi những người xung quanh lao vào cuộc đua tiền bạc và danh vọng đến kiệt sức, Vinh vẫn làm việc chăm chỉ, nhưng biết dừng lại để thở, để ngắm nhìn một nhành hoa nở bên cửa sổ. Anh sống giữa lòng phố thị sầm uất, nhưng tâm hồn anh vẫn giữ được cái không gian bao la, lộng gió của hòn đảo đá. Anh nhận ra rằng bạn không cần phải trốn lên núi hay ra đảo hoang để tìm sự thanh tịnh. Sự thanh tịnh thực sự là khi bạn có thể đứng giữa chợ đời, chân đạp vào buồn nhơ mà lòng vẫn sáng như ngọn hải đăng. Đức Phật từng dạy, như đóa sen đẹp đẽ, hương thơm thanh khiết, mọc lên từ bùn nhơ, làm đẹp lòng bao người. Cũng vậy, giữa những kẻ phàm phu tục tử, người đệ tử Phật tỏa sáng bằng trí tuệ và sự tỉnh thức. Hành trình của Vinh kết thúc không phải bằng việc anh trở thành một kẻ tu hành xa rời thế sự. Anh trở về là một người bình thường nhất, làm một công việc bình thường nhất, nhưng với một tâm thức hoàn toàn khác. Thanh kiếm hay ngọn đèn giờ đây không còn là thứ để phô diễn. Nó là hơi thở, là cái cúi đầu khiêm nhường, và là sự bao dung vô hạn đối với những tổn thương của người khác. Bạn thân mến, nếu lúc này bạn đang cảm thấy cuộc đời mình quá mịt mờ, nếu bạn đang muốn buông xuôi vì những áp lực đè nặng, hãy nhớ đến câu chuyện của người gác đèn trên đảo đá. Cơn bão ngoài kia không thể làm gì được nếu bạn không cho phép nó bước vào trong tâm trí. Đừng cầu nguyện cho cuộc đời hết bão giông. Hãy tắt bớt những tiếng ồn ào không cần thiết. Quay về quan sát hơi thở. Lau sạch những lớp kính định kiến và ảo tưởng trong đầu mình mỗi ngày. Để rồi một ngày, dù đứng trước bất kỳ cơn bão nào của cuộc đời, bạn cũng có thể mỉm cười tự tại và nói: tôi là ngọn hải đăng và việc của tôi là tỏa sáng. Cảm ơn bạn đã lắng nghe. Chúc bạn luôn giữ được ngọn đèn sáng trong tim mình. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.